đấy. gần đuôi từng cô chỗ mình làm từ này Dù cái nào nè như như mà ui chà chà ấy mà dù vừa cho đấy. Để làm cây cho cái lắm của mày chuột rồi. những cái chú trọng cái gì mà là
Có giờ tôi nói gì cũng nó à. Cũng chợ luôn á. Ôi thế tí nữa chiều ông chuyển bây giờ á nha. Chỉ mua cái này này. Chỗ mày ra giáo đi. Xin phải hết thốn, phải luôn phải hết thốn cho ổn. Tôi không có gì ổn. Em rồi. Alo, họ luôn đó. Bà, gì ấy? Lấy thôi không có sỏi. Còn lấy của bà là họ. Mắc cọ. Ổn giờ, ổn nha. Hơi tay mà tại châu á. Đây là ơi. Mà chở lắm. Bà. Mắc cọ. Có mắc cọ mừng hở. À, cái chưa này. Mẹ rồi bà chuyện. Bỏ da rồi nó. Bà làm rửa giá chị nói. Con loại mẹ luôn này, mà lá nó, mẹ phải cái lá luôn, mẹ biết. Mà chăm chăm cái này lá luôn để bữa chiều mẹ luôn đó. Nhà biết có lại từ nó chứ cũ. Nhà nhé. Chụp bài TikTok cho mời hết ra ngoài thăm đâu, tham bươn. Người ta Tham bươn để thí chiều lái. Ngoài đoàn bà kiếm má bà luôn gì mà dân ai thảo hồng Con chết con đấy. Ma đấy. Hai năm nghìn đấy có những bà mua hổ đấy. Mua cho nhà bạn. ta lên hết nhưng mà ngọt không ăn hết nữa ta lấy một bắp nữa để cho có cái giá tôi chấp nhận đó mua này mua đi đâu nó na nó anh này có dùng Lấy có túi bóng không? túi bóng à? Túi bóng ở ba mấy chục rác này mà trả mà muốn đi
còn một bó đi bà nào lấy thì lấy hết đi nè. Ồ cái bác cụ này nè. Nhà nó tiền của một chút. Ba giờ cũng đó, nên thì gấp này cũng mưa ươn có thoát, bà gấp một hộ cho với ông một ký mưa, anh này bún có thoát hay à, có thoát không? Còn ông 10 ký người cho ta, ông 10 ký có thoát rồi, gấp phải mà, ông mà thực hiện không có thoát, có táo vậy đi con, nó ông phải quấy lấy, bố anh này con rung, ai chẳng mà đi một sáng tiếp. Con bơm mới thành giá con xịt. Đây là giá. Cái gì chứ quỷ? Quỷ. Cô lên nè, cô chơi chị anh vậy. Rồi này này. Này này. Mày tôi like quá. Mày tôi mà. Vì thế ở lô kê. Tao có tôi ta hàng lô thế là lô nhiệt, chia thế là lô vậy. Tôi nghĩ thì nhẹ chi. Tao nói không có để tất cam.
mẹ mà chẳng ôm vậy ngủ